Không ai biết con đường cao tốc này xuất hiện từ khi nào. Chỉ biết rằng, những người từng đi qua nó, rất ít ai có thể quay trở lại như cũ. Mưa rơi xuống, không phải nước, mà là mứu, là đầu người, là những thứ không thuộc về thế giới này. Ban ngày, mặt trời thiêu đốt da thịt. Không ai được phép trả lời. Không ai được phép nhìn thẳng vào bóng tối. Bởi vì một khi bước vào huyết môn, cao tốc kỳ quái, con đường phía trước không còn dẫn về nhà nữa, mà dẫn thẳng tới ranh giới giữa sống và chết. Ban đêm, tiếng gõ cửa vang lên giữa đồng hoang trống rỗng. Có động tĩnh gì vậy? Đã xảy ra chuyện gì thế? Hình như có thứ gì đó rơi trúng đầu chúng ta. Sư phụ, nhanh lên, bọn chúng đuổi kịp rồi. Dù cái mẹ mày à, không thấy tao đã đào cả hết cỗ rồi sao? Đám phía trước đừng có la nữa, xem cho kỹ vào. Phía sau rốt cuộc có thứ gì? Đâu, toàn là đầu người. Cái quái gì thế này rốt cuộc là sao vậy? Đây đâu phải đường đi Tam Hải Trấn. Đây rõ ràng là con đường xuống địa ngục. Chúng ta sẽ chết hết ở đây. Tất cả đều sẽ chết ở đây. Lâm Y Bình, có chỗ nào trốn không? Chỗ này chắc không cầm cự được lâu đâu. Tôi đang tìm đây, chết tiệt. Đoạn đường này tôi nhớ là hình như có một cửa hàng tiện lợi 2 tầng. Mời đúng chứ? Nhanh lên, Lâm Y Bình, cắt đuôi mấy cái đầu kia. Cửa sổ. Từ trong chừng cửa sổ bên mình cho kỹ. Có gì dùng làm vũ khí thì chuẩn bị sẵn đi. Tuyệt đối không để bọn chúng xông vào. Viện binh chưa tới sao? Khốn kiếp, bọn chó chết đó. Chúng thật sự chạy vào trạm nghỉ rồi. Còn chặn kín cửa lại. Chúng ta căn bản không vào được. Đó là cửa kính à? Ừ, nhưng nhỏ quá, không chui vào được. Đến cửa thì giảm tốc. Đâm thẳng vào cửa kính. Chỉ cần làm vỡ kính chắn gió phía trước. Cách này cũng được sao? Nhưng như vậy chẳng phải cho mấy cái đầu khác. Cơ hội xông vào trước à? Chẳng phải còn nửa đường sao? Cứ vào trước đã rồi tính. Mẹ nó, liều luôn. May mà kính xe chưa vỡ, nếu không thì... Đi nhanh lên, đừng dừng lại. Xe buýt đâm vào cửa kính thế này mà lại không vỡ. Phải tranh thủ phá cửa ngay bây giờ, nếu không đợi bọn chúng thật sự dựng hàng rào phía sau cửa kính. Muốn xông vào nữa sẽ rất khó. Mập, mau lại đây. Ai cho mày gọi tao như vậy? Mập, muốn chơi ta? Thập Nguyệt Sơn, mau qua đập cửa. Mày khỏe nhất. Bọn họ bắt đầu chặn cửa rồi. Thêm chút nữa thôi, đợi chúng chuyển hết đồ qua. Chúng ta chỉ còn nước bị kẹt chốt trong chiếc xe buýt này. Muốn nhốt chết tao trong xe buýt à? Tao cho mày chốt mẹ đi. Cướp đồ ăn nước uống của ông mày. Còn dám chặn ông mày ở ngoài. Bọn mày chốt hết cho tao.
Thập Nguyệt Sơn dựa vào sức mạnh to lớn, cứng rắn húc văng cánh cửa. Sau đó mọi người trên xe buýt đều vào được tầng 1. Rồi lại khóa cửa lần nữa. May mà không bị mấy thứ quỷ quái kia đuổi kịp. Thập Nguyệt Sơn, mày điên rồi hả? Chính bọn họ suýt rớt chết mày đó. Đúng vậy, nhưng lúc nãy tao lên trên cũng thấy lời họ nói có lý. Cơn mưa đầu người bên ngoài còn không biết kéo dài bao lâu. Đồ ăn nước uống ở trạm này có từng này thôi, nơi không nổi nhiều người như vậy. Nhưng nếu ít đi một nửa thì có thể cầm cự rất lâu. Mọi người, xin lỗi, chỗ này em là không chứa nổi các anh. Mời các anh rời đi ngay bây giờ. Rời đi? Rời thế nào? Tình hình bên ngoài anh đâu phải không thấy. Đó không phải chuyện tôi cần lo. Vũ Thọ Tam Sinh, nếu các anh không đi thì tôi sẽ tiến các anh một đoạn. Đám người trên lầu trước đó đã làm gì? Anh hiểu rõ hơn chúng tôi. Bọn họ đông người, anh dắt chúng tôi thì thành kẻ cô độc. Anh dám dắt chúng tôi vì đồ ăn nước uống. Thì tại sao họ không thể vì đồ ăn và nước mà dắt anh? Bây giờ bên ngoài đã bị mưa đầu người làm ông nhiễm rồi. Chúng ta buộc phải mở một con đường thoát ra. Đợi đến khi mấy cái đầu đáng sợ đó tràn vào. Anh nghĩ các anh còn chạy thoát được sao? Cho dù không có bọn tôi, các anh ít nhất vẫn còn 10 người. Chút nước đã biến chất này đủ cho các anh uống bao lâu? Nhóc con, 1 mét cũng khá đấy. Nhưng dù có khó khăn đến đâu, 10 người vẫn tốt hơn 20 mấy người. Cậu nói đúng không? Còn chuyện bọn họ vì đồ ăn nước uống mà dắt tôi. Ha ha ha, chuyện cười. Ai dám động vào tôi lột ra hắn luôn. Cho dù không ai đánh lại được anh không ngủ sao? Anh không cần ngủ à? Tôi có thể giả vờ ngủ, xem thử ai muốn ra tay với tôi. Rồi rớt cả dọa khỉ. Trước đó trên xe, chính mày gọi tao là mập phải không? Mối thù này tao vẫn luôn nhớ kỹ. Tao rớt mày trước đã. Đợi bọn tôi lên mở cửa. Đừng sợ, tôi sẽ không bắn anh, trừ khi anh tự tìm đường chốt. Sau đó Thập Nguyệt Sơn đẩy cánh cửa tầng 2 đang khóa chặt ra. Bên trong chất đầy đồ ăn và nước được chuyển từ tầng 1 lên. Dưới đất còn vương vãi nhiều đồ ăn vặt và chai nước khoáng. Trông có vẻ khá lộn xộn. Sau đó giải thích với đám người trên lầu trước đó về chuyện cổ thiếu ma có súng trong tay. Không ngờ đúng không, đám khốn các người. Tôi không có súng. Giờ thì phiền các người cút khỏi đây. Này, các người không ăn được à? Sao chị lại cất súng đi vậy? Tôi không muốn giết người, trừ khi thật sự cần thiết. Chị à, vừa nãy chính họ muốn giết chúng ta. Bây giờ chị không giải quyết họ, lỡ sau này họ lại hại chúng ta thì sao? Cô ấy rất bình tĩnh, dù trông giống một nữ sinh yếu đuối. Nhưng tại sao cô ấy lại có súng? Khi Cố Thiếu Mai cất khẩu súng đi, không khí căng thẳng trong phòng dịu xuống khá nhiều. Nhưng hai bên vẫn hầu như không nói gì, chỉ nhìn nhau đầy cảnh giác. Chuyện này không phải lần đầu đúng không? Trước đây tôi từng nghe người ta nói về con đường này. Đừng giả vờ nữa, tôi biết anh hiểu tôi nói gì. Anh không phải lần đầu trải qua mấy chuyện này trên đường. Dù anh giả rất giống. Thật ra tôi tò mò không chỉ về con đường này, mà còn vì sao lại xảy ra những biến đổi quỷ dị này. Hơn nữa anh rõ ràng biết sẽ xảy ra chuyện gì, vậy mà vẫn giả vờ như không biết. Cậu hôi à? Không hôi thì ra chỗ mát mẻ mà ngồi đi. Anh không muốn đào sâu chuyện này. Là đang trốn tránh điều gì sao? Hay sợ người khác phát hiện anh biết chuyện này? Nếu cậu không muốn chết, muốn sống cho tử tế, thì đừng hỏi. Không thể nói rõ cho tôi sao? Tôi biết nói gì bây giờ? Trên trời có mưa đầu người à? Làm ơn đi, nếu tôi thật sự biết sẽ có mưa đầu người. Anh nghĩ tôi còn thảnh thơi. Ngồi trên xe đợi lâu vậy sao? Vậy tức là anh chỉ biết
con đường này sẽ xảy ra chuyện đáng sợ. Nhưng không chắc sẽ xảy ra chuyện gì. Chẳng phải nói thừa sao? Cậu nghĩ tôi là thầy bói à? Này, cô nữ sinh bên kia là lai lịch gì vậy? Tôi sao biết được? Trông có vẻ là học sinh. Học sinh mà mang theo súng à? Ai mà biết được? Tôi chỉ là tài xế, chịu trách nhiệm đưa các anh đến Tam Hải Trấn. Tôi đúng là có danh sách của các anh, nhưng trên đó chỉ có tên và ảnh, không có thông tin chi tiết. Được rồi, đúng rồi. Nếu lúc nào anh nghĩ thông, muốn nói cho tôi biết những chuyện đó, cứ đến tìm tôi. Khi cần thiết tôi có thể giúp. Hình như anh chẳng lo lắng chút nào. Mọi chuyện đã thành ra thế này rồi, còn gì mà phải lo nữa. Lo lắng thì mưa bên ngoài sẽ dừng lại sao? Vậy anh đang nhìn gì thế? Chăm chú như vậy. Anh không phải đang ngẩn người, mà là đang quan sát đúng không? Tôi để ý anh lâu rồi. Trong phòng đông người như vậy, sao anh cứ nhìn chằm chằm tôi? Không, anh đang nhìn từng người trong phòng. Nếu tôi nói cho anh biết tôi đang quan sát gì, anh có nói thật cho tôi biết vì sao các anh lên xe buýt? Cuối cùng muốn đi đâu không? Chân thành đổi lấy chân thành, không lừa dối nhau. Vậy anh nói trước đi, để tôi xem thành ý của anh. Chúng tôi muốn đến điểm cuối con đường này. Là trấn Tam Hải sao? Tôi không chắc. Nếu trấn Tam Hải là điểm cuối con đường này, thì chúng tôi hẳn là sẽ đến đó. Nếu đối phương không nói dối, vậy nhiệm vụ về huyết môn họ nhận được là đi đến điểm cuối đường thịnh thế, chứ không phải trấn Tam Hải. Nếu Thạch Vĩ Mộng không phải cao thủ nói dối, thì anh ta không quá mắt được tôi. Tại mẹ nói tôi nghe, anh cứ nhìn mưa đầu người bên ngoài. Là đang nhìn gì? Tôi đang đếm. Đếm đầu người anh em. Anh nói vậy thì chán quá. Anh không tin tôi sao? Tin anh kiểu gì? Anh nói anh đang đếm đầu người. Nói tôi nghe anh đếm được bao nhiêu. Hơn 1 tiếng đồng hồ mà chỉ đếm được 117. Anh coi tôi là con nít để lừa à? Hay không phải đếm được 117, mà là tổng cộng chỉ có 117. Anh nói gì vậy? Ý anh là trong mưa đầu người bên ngoài có rất nhiều đầu người bị lặp lại. Tôi đã kiểm tra đi kiểm tra lại rất lâu, không thấy khuôn mặt mới thứ 118. Con số này có ý nghĩa đặc biệt gì không? Anh không hiểu. Thế Vĩ Mộng cũng không hiểu. Mưa ngừng rồi. Bên ngoài hình như không mưa nữa. Những thứ ngoài kia cũng biến mất rồi. Không chỉ mưa ngừng, mà đống bùn mù tích tụ dưới đất trước đó cũng biến mất luôn. Cánh đồng hoang bên ngoài lại sạch sẽ đến không ngờ. Mưa dừng người biến mất. Có phải bên ngoài đã an toàn rồi không? Xin hỏi bên trong có ai không? Nếu không có ai, tôi sẽ vào nhé.
Rốt cuộc thứ đứng ngoài cửa là gì? Xin chào, bên trong có ai không? Nếu không có ai tôi sẽ vào nhé. Người lên tiếng lúc trước là phụ nữ, còn bây giờ lại là đàn ông. Xin hỏi bên trong có ai không? Nếu không có ai tôi sẽ xông vào. Liên tiếp 3 lần gõ cửa, 3 lần đều là giọng nói khác nhau. Mỗi lần gõ cửa xong là lại không còn động tĩnh gì. Tiếng gõ cửa chắc chắn sẽ còn quay lại. Lần thứ tư thứ năm nối tiếp nhau. Quy trình mỗi lần đều gần như giống hệt trước đó, chỉ khác giọng nói. Có nam có nữ, dễ dàng phân biệt qua âm sắc. Đều không phải cùng một người. Tâm trạng căng thẳng của mọi người không hề trở nên tê liệt vì tiếng gõ cửa lặp đi lặp lại. Ngược lại, nỗi sợ hãi dần lên men theo thời gian. Chúng ta có nên nhìn lại tình hình bên ngoài không? Chắc tiệt, chính tôi cũng thấy câu hỏi này ngu ngốc. Trước đó là mưa đầu người, bây giờ lại là tiếng gõ cửa kinh khủng. Còn những người gõ cửa bên ngoài kia, rốt cuộc đã vào chưa? Nếu họ vào rồi, sẽ xảy ra chuyện gì? Muốn trả lời thì tự đi mà trả lời. Sao lại là tôi? Đâu phải chỉ mình tôi đối mặt mấy chuyện này. Nhờ đâu mấy người bên ngoài thật sự vào được. Đến lúc đó mà xảy ra chuyện gì? Xin chào, cho hỏi bên trong có ai không? Nếu không có ai thì tôi vào nhé. Đừng vào, bên trong có người. Xin chào, cho hỏi bên trong có ai không? Nếu không có ai thì tôi sẽ trả lời hay không trả lời đều không có tác dụng sao? Đây đã là lần gõ cửa thứ 104 rồi. Càng lúc càng tiến gần đến con số đó. Lão Lâm, trông anh có vẻ rất căng thẳng. Có sao, đâu có. Anh đổ mồ hôi rồi. Nhiều người chen chúc trong phòng, hơi nóng thật. Lão Lâm, anh nghĩ sao về con số 117? Này, anh lấy con số đó từ đâu ra? Tôi đến từng cái một. Nhiều thật. Cái này chắc không phải đoán bừa đâu. Ngoài kia tổng cộng chỉ có 117 con cá đầu người. Hơn nữa, nếu không có gì bất ngờ, tôi nghĩ tối nay sẽ có tổng cộng 117 lần gõ cửa dựa theo quy luật trước đó. Trước khi 117 lần gõ cửa kết thúc, sẽ không xuất hiện bất kỳ nguy hiểm nào. Mối đe dọa thực sự rất có thể là sau khi lần gõ cửa thứ 117 kết thúc mới bắt đầu xuất hiện. Lão Lâm, cảnh tượng này anh từng gặp chưa? Chưa từng gặp cái giống thế này. Chắc tiệt, rốt cuộc sai ở chỗ nào? Hắn phát hiện từ lúc nào? Không muốn chót thì đừng hỏi nữa. Tôi sẽ không nói đâu. Dừng ở đây thôi, nghe rõ chưa? Xin chào, cho hỏi có ai ở trong không? Nếu không có ai thì tôi vào đây.
Sau khi tiếng gõ cửa thứ 117 kết thúc, bên ngoài hoàn toàn rơi vào tĩnh lặng chớp chốc. Trong phòng cũng không xuất hiện thêm người nào. Ngoài cửa sổ trăng sáng treo cao, ánh trăng sáng như một đĩa ngọc trắng. Dù không bằng ánh mặt trời ban ngày, nhưng cũng soi rõ toàn bộ đường nét cánh đồng. Một cách rõ ràng, có người nhớ lại chuyện ban ngày mặt trời thiêu cháy. Nửa khuôn mặt của Mộc Toàn Nhạc Sơn, mỗi người phơi mình dưới ánh trăng, đều tự tìm một chỗ để yên lặng nghỉ ngơi. Chắc tiệt, thân thể này yếu quá rồi. Lão, tôi ngủ một lát. Nhất định phải gọi tôi dậy. Chuyện này liên quan đến sống chết của tất cả chúng ta. Anh đi ngủ một lát đi, tôi giúp anh đếm 2 tiếng. Không ngủ được, vẫn chưa buồn ngủ. Trong lúc tôi ngủ, có xảy ra chuyện gì bất thường không? Không có chuyện gì xảy ra cả. Tôi thừa nhận anh có chút bản lĩnh. Nhưng lần này anh đoán sai rồi. Xem ra, chỉ cần chúng ta không mở cửa cho bọn ngoài kia, thì đêm nay sẽ an toàn. Là tôi lo thừa sao? Thật sự không có gì xảy ra à? Xin chào, cho hỏi có ai ở trong không? Nếu không có ai tôi vào đây nhé, có ai không? Nếu không có ai tôi vào đây nhé, có ai không? Xin chào, cho hỏi có ai ở trong không? Những người trước đó gõ cửa bên ngoài, thật sự không vào phòng sao? Trong phòng không có chỗ ẩn nấp nào. Số người là đúng. Vậy rốt cuộc vấn đề nằm ở đâu? Chẳng lẽ là ánh trăng? Mặt trăng ngoài cửa sổ thật sự quá sáng. Độ sáng của ánh trăng đã vượt xa mức bình thường. Đây là chuyện rất dễ bị bỏ qua. Dù sao những điều quỷ dị ban ngày còn dữ dội hơn nhiều so với thế này. Không có đau đớn hay khó chịu. Điều này sẽ khiến kính biến thành gương. Chỉ khi chìm trong bóng tối, anh mới nhìn rõ bản thân mình. Bóng tối sẽ khiến kính biến thành gương. Ánh trăng bên ngoài quá mạnh. Hiệu ứng phản xạ trong phòng kém hơn hiệu ứng xuyên sáng bên ngoài, nên phản xạ trên kính rất yếu. Cộng thêm chuyện ban ngày, không ai muốn đến gần khu vực có ánh trăng. Quả nhiên là có vấn đề. Lũ quỷ trong huyết môn không đơn giản như vậy. Những thứ này cầm kéo các cơ thể chúng ta. Chẳng lẽ là thứ đã gặp trước đó? Tổn thương đang được tính toán sao? Lão Lâm, mau gọi mọi người chạy đi. Chậm chút nữa là chúng ta chết hết. Sao vậy? Tình hình hiện tại rất nguy hiểm. Phải mau chóng rút lui. Này, anh không nói có nguy hiểm gì. Sao chúng tôi tin anh được? Không tin tôi thì cô cứ ở lại. Lười để ý người phụ nữ này. Cứ theo tay Sơn trước đã. Có gì đâu. Lại gần mà nhìn. Mau chạy, trong phòng toàn là quỷ. Đừng chần chừ nữa, kéo dài thêm. Mọi người chỉ có chớt chúng. Sao anh không tránh ra? Đừng ép tôi, mau tránh ra đi. Tôi sắp chen ra được rồi. Mẹ kiếp, đừng chen nữa, ra từng người một. Tôi ra sau cùng. Tiếng quát của hắn như sấm sét, làm đám người tranh trộn phía trước giật mình. Sau đó tại ga dở trạm kế tiếp,
16 người còn lại trên xe buýt đều lên một chiếc xe tải. Chiếc xe buýt trước đó đậu trên đường đã bị một sức mạnh thần bí nào đó làm cho biến mất. Những người lái xe tới trước đó, Thập Nguyệt Sơn, vốn định theo 9 vị quỷ khách kia ngồi chung xe con của họ. Nhưng hắn chợt nghĩ tới, trên tàu hỏa có lẽ còn sót lại một ít thức ăn và nước uống, nên liền kiên quyết trèo lên thùng hàng tàu hỏa. Mẹ kiếp, thật muốn đá hắn xuống. Hắn còn mặt mũi ngồi chung xe với chúng ta. Vừa rồi, rốt cuộc bên trong đã xảy ra chuyện gì? Mọi người còn nhớ những kẻ gõ cửa bên ngoài không? Những kẻ đó toàn bộ đều là... Bọn chúng không hề rời đi, mà thật sự đã vào phòng của chúng ta. Hơn nữa còn cầm kéo cắt cơ thể chúng ta. Chỉ là chúng ta không nhìn thấy. Khoan đã, nếu vậy thì... có phải chỉ cần lúc đó chúng ta đáp lại họ thì họ sẽ không vào nữa không? Về lý thuyết là vậy. Nhưng... trong tình huống đó, ai dám thật sự trả lời chứ? Cho dù có trả lời, cũng không thể trả lời hết từng kẻ. Nếu nhớ không lầm, lúc đó bên ngoài có ít nhất hơn 100 con quỷ gõ cửa. Không ngờ lại để tên nhát gan Khấu Chí Hoa đoán chúng. Cách né tránh quỷ vật đúng đắn. Khoan đã, Khấu Chí Hoa đâu rồi? Hắn, chẳng lẽ lên chiếc xe 3 người kia? Hắn lên xe trước tôi, ngồi cạnh mẹ của cậu bé kia. Hình như lúc đó có người ngồi cạnh tôi. Nhưng sau đó bỗng nhiên biến mất rồi. Tôi chẳng phải đang ở trên xe sao? Sao lại quay về đây rồi? Chẳng lẽ vừa rồi là tôi nằm mơ? Nhưng hình như ở đây chỉ còn mình tôi. Có ai không? Sao tôi lại đột nhiên quay về nơi này? Nhưng tôi nhớ ra một chuyện. Đó là lý do mọi người rời khỏi tầng này trước đó là vì hét lên mau chạy. Trong phòng toàn là quỷ. Sao lại như vậy? Tại sao là tôi? Tại sao lại là tôi? Bao nhiêu người đâu hết rồi? Mẹ kiếp, không ra được thì thôi. Ông đây một mình ở đây có ăn có uống, cũng sống được rất lâu. Chuyện gì vậy? Cũng may là còn có mặt trăng bầu bạn với tôi. Thì ra lời mộng nói là thật. Thật sự. Cả phòng toàn quỷ. Thì ra là vậy. Bảo sao tôi? Lão Lâm, chặng tiếp theo chúng ta đi đâu? Tôi sao biết được? Ngày mai có thể sẽ mưa to. Lại là mưa đầu người. Không mưa đầu người thì cũng mưa lớn. Thế chẳng phải tốt sao? Ít nhất vấn đề nước uống cũng được giải quyết. Nếu thật sự gặp phải, cậu sẽ biết đó có phải chuyện tốt hay không? Sau mưa to sẽ là sương mù dày đặc. Tin tôi đi, không ai muốn gặp phải làn sương đó đâu. Có phải anh nhớ lại chuyện không hay gì rồi không? Song phi vụ này là ông đây nghỉ hưu, không quay lại nữa.
Vậy khi nào chúng ta tới được trấn Tam Hải? Không biết. Có thể lát nữa sẽ tới. Cũng có thể là ngày mai. Cậu nhìn con đường phía trước đi. Không biết còn dài tới mức nào. Ánh mắt hoảng loạn của Lâm Y Bình thỉnh thoảng lại liếc nhìn gương chiếu hậu. Gã này dường như đang lo sợ điều gì đó. Nhưng phía sau chẳng có gì cả. Hoàn toàn không có gì.